Vậy thì đầu tiên, IB là gì? IB đơn giản có nghĩa là International Baccalaureate. Nói một cách ngắn gọn, IBO, tổ chức sáng lập ra IB, đã bắt đầu chương trình này vào những năm 1960 để trở thành một văn bằng khắt khe, được quốc tế công nhận để vào các trường đại học mà sinh viên trên toàn thế giới có thể kiếm được. Và chương trình IB sẽ kéo dài vào 2 năm cuối của cấp 3, tức là lớp 11 và lớp 12. Tiếp theo, một số câu hỏi sẽ được đặt ra là IB bao gồm những môn học giảng dạy nào và bạn cần hoàn thiện những kỹ năng nào để lấy được IB Diploma. Thì chương trình tú tài quốc tế IB sẽ bao gồm hai thành phần chính, các nhóm môn học chính và các kỹ năng cần hoàn thiện. Trong các nhóm môn học, các môn học sẽ được chia ra thành hai trình độ SL và HL, nghĩa là Standard Level và Higher Level. Bạn sẽ phải chọn 3 môn Standard Level và 3 môn Higher Level trong chương trình tú tài quốc tế IB. Về các nhóm môn học, hiện nay trên hệ thống của IBO liệt kê ra bao gồm 6 nhóm môn học chính. Thì group đầu tiên sẽ bao gồm những môn học về ngôn ngữ và dành cho ngôn ngữ thứ nhất là Language A. Ví dụ như mình đang học Vietnamese A, HL. Nhóm thứ hai sẽ bao gồm những môn về ngôn ngữ với yếu tố là ngôn ngữ như thứ tiếng thứ hai, được gọi là English B. Ví dụ như mình đang học English B SL. Group thứ ba sẽ bao gồm những môn về xã hội, ví dụ như một số môn như kinh tế, tâm lý học, địa lý học, lịch sử thế giới, vân vân. Nhóm thứ tư sẽ bao gồm những môn học tập trung về lĩnh vực khoa học và thể thao, ví dụ như sinh học, vật lý học, thể thao học hoặc là sức khỏe khoa học, và mình đã chọn Biology HL. Tiếp theo sẽ đến nhóm thứ 5. Nhóm này là tất cả mọi thứ đặc biệt tập trung xoay quanh toán học, bao gồm Math Study, Maths, Excel, Math HL, Further Math HL, được xếp theo thứ tự trình độ từ thấp đến cao. Và cuối cùng là nhóm 6, các môn học thuộc nhóm nghệ thuật sẽ bao gồm những môn như nhảy, làm phim, làm về sân khấu, mỹ thuật. Riêng các môn học thuộc nhóm này, những bài thi và điểm được đánh giá dựa trên các tác phẩm và thành quả, các buổi triển lãm nghệ thuật mà các bạn đã làm ra. Xin chào mọi người, đối với mình mà nói, mình cảm thấy rằng môn học khó nhất đó là môn Biology HL. Mình tự cảm thấy tất cả các môn thuộc Higher Level đều chứa một cái lượng thông tin rất là lớn và đòi hỏi sự tự học rất là nhiều. Đặc biệt là khi mà chúng ta phải học thuộc lòng một cái lượng thông tin rất là lớn cho các môn Science và môn Social Science giống như là Psychology hay là Biology, thì mình học Psychology HL và Biology HL. Thì cho môn Psychology thì mình phải đọc rất là nhiều nghiên cứu, học thuộc nghiên cứu, học thuộc tên của người viết ra nghiên cứu đó, học thuộc các cái giống như là những cái tên của những cái bệnh trong Psychology. Còn về Biology thì nó rất là nhiều luôn. Mình học mà mình stress luôn á, là tại vì nó nhiều quá mà mình phải hiểu và phải nhớ nữa, thì nó dồn lại nè. Thì nhớ từ những cái chi tiết nhỏ nhất như những cái tên trong những cái thành tế bào thì mình phải học hết tất cả mọi thứ. Mình cảm giác như là mình đang học y vậy đó. Thì đó chỉ là quan điểm của mình về các môn học, nhưng mà nếu mà cố gắng thì chúng ta đều có thể vượt qua được. Có lên. Tiếp theo mình sẽ nói về cái internal assessment nha, để mình coi laptop của mình nè. Thì mỗi môn học sẽ cần phải làm một bài essay nghiên cứu về một chủ đề của môn học đó, được gọi là internal assessment. Bạn sẽ được giới hạn số trang và số chữ khi viết những IA là internal assessment á. Điểm IA sẽ chiếm 25% trên bảng điểm cuối cùng là final grade. Tiếp theo có một kỹ năng và một hoạt động được bổ sung trong khối Science, đó là tất cả học sinh phải tham gia vào hoạt động tên là Group 4 Project.
Hoạt động sẽ diễn ra từ 3 tới 4 ngày. Trong khoảng thời gian đó, học sinh sẽ được phân vào các nhóm 4 người và làm một bài thuyết trình về một chủ đề với theme được cho sẵn. Tất cả hai yếu tố trên cần được hoàn thiện để lấy được bằng IB Diploma. Yay! Sau khi đã hoàn thành xong cái phần về các môn học thì mình sẽ nói về cái phần cốt lõi và những kỹ năng cần đạt được để có được bằng IB Diploma nha. Thì đầu tiên đó là môn học Theory of Knowledge hay còn gọi là TOK. Thì đối với mình đó là môn học như là philosophy vậy đó, giống như là triết học á, nhưng mà IB nói là đây không phải là môn triết học, mình không hiểu tại sao hết. Thì IB có nói rằng lớp học Theory of Knowledge này sẽ khuyến khích học sinh có một cái nhìn tốt hơn về sự đa văn hóa của thế giới và làm cách nào để nhìn nhận thế giới này một cách tốt nhất. Những buổi ban đầu đối với mình khá là chán, nhưng mà sau khi mà được nói chuyện với các bạn hay là được thảo luận về cái giá trị của cái môn học này thì dần dần cái môn học này đối với mình nó vui hơn rất là nhiều. Đối với môn TOK vào cuối chương trình, học sinh phải làm một bài thuyết trình dựa trên một real life situation và từ đó tạo nên knowledge question và đi phân tích và trả lời câu hỏi knowledge question của mình. Bài thuyết trình sẽ dài 10 phút cho một người, nhưng mà chúng ta có thể làm theo group 2 người, 3 người, 4 người thì cái thời gian cứ thế mà cộng lên thôi. Tiếp theo đó là sẽ phải viết một bài luận cho TOK. Chọn một trong 6 chủ đề về triết học mà IBO công bố vào tháng 10 hoặc tháng 11 của năm thứ 2. Bài luận sẽ dài 1.600 chữ để trả lời các câu hỏi đó. Điểm của bài thuyết trình và bài luận sẽ được dựa theo thang điểm từ E đến A. E là thấp nhất, còn A là cao nhất. Bạn sẽ rớt bằng IB nếu như điểm TOK rơi vào thang điểm E. Cho môn TOK mình đã được predicted là C. Nếu bạn muốn tham khảo bài TOK presentation và TOK essay của mình có thể liên hệ mình nha. Bởi vì TOK presentation thì mình được C, nhưng mà TOK essay thì mình được B, nên tổng điểm của mình là C. Tiếp theo đó là một bài viết nghiên cứu có tên là Extended Essay EE. Nói một cách ngắn gọn thì bạn phải làm một bài nghiên cứu của bản thân về một môn học nào đó bạn tự lựa chọn với sự giúp đỡ của một supervisor. Thì bạn phải làm một cái nghiên cứu và viết một bài luận dài 4.000 chữ để hoàn thành cái nghiên cứu của mình. Thì cũng như TOK, thang điểm của EE là từ E đến A, bạn sẽ fail nếu như bạn rơi vào thang điểm E. Và mình được điểm EE là B. Yay! Mình đã viết ở môn Psychology HL của mình, viết về chủ đề là gì ta? Viết về chủ đề đó là trường học đơn giới và trường học đa giới, cái nào tốt hơn và cái nào không tốt. Đó. Cuối cùng đó là cơn ác mộng đối với mình, tên là CAS. CAS tượng trưng cho 3 chữ Creativity, Action và Service. Thì Creativity có nghĩa là bạn phải tham gia các hoạt động dính tới những cái nào mà sáng tạo, học tập cái mới, giống như là mình đi học thêm về một ngôn ngữ mới thì mình sẽ sáng tạo đầu óc. Mình đi học thêm về một lớp nhảy. Còn action là những cái nào mà liên quan tới thể thao á, hoặc là năng động á, giống như là nhảy nè, chơi bóng đá sau giờ học, tham gia đội nhảy của trường, đó là action. Còn service, nghe tên là các bạn cũng biết là nó liên quan tới những hoạt động thiện nguyện, nhưng đặc biệt không được liên quan tới tiền bạc. Có nghĩa là mình không được dùng tiền để mình làm những cái hoạt động này. Thì mình đã làm service, đó là mình làm thiện nguyện ở một cái trại trẻ mồ côi
và mình dắt chó đi dạo, dắt chó của hàng xóm đi dạo, đó là hoạt động thiện nguyện. Để tốt nghiệp được IB thì cho CAS bạn phải có ít nhất từ 10 cái CAS. Trong 3 cái hoạt động trên, 10 cái CAS thì nó phải kéo dài trong một khoảng thời gian dài, 1, 2, 3 tháng chứ không được 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần. Và trong đó thì phải thực hiện một cái CAS project, có nghĩa là bạn phải thực hiện một cái gì đó mà mình thành lập ra một cái mới với sự kết hợp với một bạn khác, bắt buộc là phải có sự kết hợp với một bạn khác hoặc 2 bạn khác nha, thì mới được tính đó là CAS project. Bởi vì mình không thể nào tạo dựng nên sự nghiệp với chính bản thân một mình được, phải có sự hỗ trợ và giúp đỡ của mọi người. Thì cho CAS project của mình đã cùng bạn của mình là Jenny Moon đã cùng nhau thành lập nên đội nhảy của trường là AS Dance Team. Điểm IB sẽ bao gồm 42 điểm cho 6 môn, mỗi môn 7 điểm, 7 x 6 42. Thì cộng thêm 3 điểm cho extra point từ TOK và EE, mình sẽ insert một cái hình ảnh ở đây hoặc là ở đây về cái cách tính điểm extra point từ 1 tới 3 điểm hoặc là không có điểm nào hết. Cách tính extra point mình sẽ insert ở đây nha. Trong cả 2 năm học sẽ có những lần predicted grade được công bố. Đầu tiên là vào tháng 9 năm học thứ 2, tháng 12 năm học thứ 2 và tháng 4 năm học thứ 2. Thì predicted grade đầu tiên của mình là mình được 37 trên 45 điểm. Predicted grade lần thứ 2 của mình là mình được 37 trên 45 điểm. Và predicted grade lần cuối cùng là vào tuần trước mình đã được 40 điểm trên 45 điểm. Mình sẽ ví dụ một số trường hợp để các bạn có thể nhìn ra được cái giá trị của điểm IB khi mà mình dùng điểm IB để mình apply vào một cái trường top của Úc nha. Thì mình sẽ lấy ví dụ của trường University of Sydney, cái trường mà mình cũng rất là muốn vào á. Nếu bạn muốn apply cho cử nhân khoa học và thạc sĩ về y tá, bạn chỉ cần được 28 điểm trên 45 điểm, không cần IELTS or SAT. Nếu bạn muốn học về kỹ sư, bạn cần 31 trên 45 điểm. Nếu bạn muốn học về kinh tế, bạn cần 31 trên 45 điểm. Đó là những ví dụ để bạn thấy được cái giá trị thật sự khi mà dùng điểm IB để apply vào các trường top của thế giới. Những thông tin mình vừa nói ở trên là những thông tin khái quát về chương trình IB và IB Diploma. Mình mong là các bạn sẽ thấy những cái thông tin này thực sự hữu ích và có thể giúp đỡ cho các bạn có một cái nhìn tốt hơn về IB. Nếu có gì sai sót mong các bạn hãy bỏ qua. Thì video đến đây là kết thúc. Tạm biệt. Goodbye. Thanks for watching.